along. Together we're stronger. The night ain't really over. So baby, come along. Sit back, relax, turn up your phone, and I will make you feel at home. So baby, come along. Come along. Why won't you come along? Xin chào mọi người, Trang hy vọng là mọi người thích cái phần intro nho nhỏ vừa rồi mà Trang dành riêng cho đứa con tinh thần. Đấy chính là 8 bạn Touch of Rose Full Collection từ Ophelia. Bình thường thì mọi người cũng biết rồi, các video swatch và review của Trang từ trước đến nay thì mình đều sử dụng một makeup look duy nhất, sau đấy thay các màu son lên. Và những video như vậy cũng mất một ngày quay rồi. Và lần này Trang quyết định đầu tư hơn. Đấy là dành gần một tuần quay và sử dụng các kiểu tóc khác nhau, các trang phục rồi makeup look khác nhau dành riêng cho 8 màu son này. Những makeup look và phong cách lần này đều là những cái mà Trang chưa bao giờ làm video tutorial hướng dẫn mọi người cả. Và một vài trong số chúng cũng là những cái phong cách mà lần đầu tiên cá nhân mình thử. Và Trang cũng phải gửi lời cảm ơn đến chị Tina từ Tina's Beauty Tips, cũng như là website của Basie, đấy là stylenanda.com, vì đã cho mình rất là nhiều nguồn cảm hứng để tạo nên những cái makeup look khác nhau này. Giờ thì chúng mình sẽ đi luôn vào phần chính, và mình mong mọi người đừng hiểu nhầm rằng cái phần intro vừa rồi là tất cả của video này, không đâu. Phần quan trọng nhất vẫn là phần swatch môi, zoom cận gần, và Trang chắc chắn là sẽ phải bao gồm cả phần đấy vào trong video swatch lần này rồi. Nếu mọi người đã sẵn sàng để xem phần swatch chi tiết cũng như là tò mò xem 8 màu này là 8 màu gì, tên gì, màu như thế nào thì hãy cùng Trang bắt đầu nha. Đầu tiên chúng ta có Silver Moon. Mặc dù đã ra mắt vào tháng 4 nhưng Trang chưa cho em ấy một cái swatch cận cảnh nào cả. Silver Moon là sự kết hợp của một chút hồng, một chút đỏ và một chút nâu. Silver Moon gần nhất với Fall For You của Nightfall. Tuy nhiên Fall For You có sắc đỏ trội hơn em này. Trang đánh giá Silver Moon là tông son phù hợp nhất với các bạn ít makeup. Đặc biệt là các bạn học sinh, sinh viên chỉ cần một lớp son nhẹ nhàng để khuôn mặt tươi tắn hơn, hay là các cô nàng công sở không có nhiều thời gian vào buổi sáng để trang điểm. Với phần swatch lần này, mình chỉ lướt một lớp nhẹ với kiểu lòng môi rồi bặm lại và dùng hết một lần nhúng cọ duy nhất để tô cả môi. Để điều chỉnh màu nhạt hay đậm hơn thì bạn chỉ cần điều chỉnh lượng son lấy ra thôi. Chấm càng ít thì màu son sẽ càng nhạt, chồng nhiều lên thì màu sẽ đậm hơn đấy. Tiếp đến là Summer Wine. Liệu đây có phải là tông son được sử dụng nhiều nhất vào mùa hè không ta? Summer Wine là sắc nâu cam nhạt, nếu chấm lớp nhẹ thì sẽ hiện lên như tông son nút nhẹ nhàng vậy. Chính vì môi Trang có sắc hồng sẵn nên khi son khô lại sẽ có phần hồng hơn lúc mới thoa lên. Nhưng môi bạn thì có thể lên cam hơn mình đấy. Nếu như bạn đang tìm kiếm một tông cam đất nhẹ nhàng thì Trang nghĩ là bạn sẽ thích Summer Wine lắm đây. Tông son này cũng không hề kén da đâu, từ các bạn da sáng tới các bạn da ngăm hơn đều sẽ dùng được. Nếu mọi người băn khoăn vì sao Trang chọn 8 tông son này để ra mắt, lý do đầu tiên đấy là bởi vì đây là 8 màu mà bản thân Trang thực sự sử dụng thường xuyên. Mặc dù sẽ có màu ưng hơn màu còn lại nhưng không có tông son nào Trang chỉ dùng một lần duy nhất rồi đấy đó cả. Thứ hai là Trang muốn cân bằng sự chọn lựa cho cả những bạn ít makeup và những bạn yêu thích makeup, hoặc là cả hai như Trang vậy. Có những ngày mình chỉ muốn một chút mascara, một chút màu má và son thôi, nhưng cũng có ngày mình lại muốn lồng lộn tưng bừng, mi giả cong vút, nhũ mắt lấp lánh. Chính từ thói quen sở thích của bản thân cũng như là yêu cầu của các bạn sắp bi xinh đẹp. Đây là 8 màu đầu tiên được ra đời đủ bộ. Trang nghĩ không có gì tuyệt vời hơn là lắng nghe và phục vụ những người mình yêu quý cả. Vì vậy trong tương lai nếu như bạn muốn màu son nào đó xuất hiện thì hãy cứ cho Trang biết nha. Rosy Cheeks cũng bao gồm sắc hồng đỏ nâu như Silver Moon nhưng mà lại đậm hơn nhiều. Đó cũng là lý do mà Trang đau đầu không biết gọi tên tiếng Việt của từng màu thế nào cả. Hồng đất thì cũng có cả tá hồng đất luôn, chẳng nhẽ lại gọi hồng đất nhạt, hồng đất đậm. Tương tự như bất kể tông nào khác, nếu chấm nhẹ thật nhẹ thì màu son lên cũng rất nhẹ nhàng thôi. Chính vì Silver Moon, Rosy Cheeks và Lola Bell đều có base hồng nên nếu bạn chỉ thoa một lớp rất mỏng rất nhẹ thì sẽ khó phân biệt giữa ba tông này. Ba em ấy chỉ na ná nếu mà thoa nhạt thôi, đừng đánh đồng cả ba em na ná nhau nhá, ba em buồn đấy. Hot Chocolate là màu son cá tính nhất của bộ sưu tập lần này. Mình đã rất bất ngờ khi biết rằng Hot Chocolate cũng là tên một loài hoa hồng, và cái tên ấy như là sinh ra để dành cho màu son này vậy. Hot Chocolate là tông nâu pha cam nghiêng về nâu nhiều hơn.
Những bạn ít make up thì sẽ thấy đây là một tông khá đậm và khó sử dụng. Nhưng ngược lại, với các bạn make up cầu kỳ hơn thì Trang hy vọng màu son này sẽ đốn tim bạn. Đây cũng là màu mà Trang dùng nhiều nhất trong cả 8. Sử dụng màu mắt tông nâu cam nữa, bạn sẽ phải ồ lên bởi quá hợp với màu son đi mà. Dù là các màu son mới nhưng vẫn sẽ đảm bảo tiêu chí chất son nhẹ môi, bám lâu, không khiến môi bong vẩy sau nhiều giờ. Vì chất son lì nên yếu tố lộ vân môi là cực kỳ khó tránh rồi. Mỗi màu son cũng sẽ vẫn mang đặc trưng của Ophelia, đó là từng câu quote khác biệt trên vỏ giấy. Dù chỉ là một câu nói ngắn nhưng nhiều đó cũng đã mang lại cho Trang rất nhiều động lực trong cuộc sống rồi. Và Trang mong chúng cũng sẽ giúp được các bạn như vậy. Lola Bell, các bạn nào thích cái tên Lola Bell không? Trang thích. Tông son này là sự kết hợp giữa hồng, tím và nâu, tạo thành sắc son vô cùng bí ẩn và quyến rũ. Lola Bell khiến mình liên tưởng tới cánh hoa hồng nhiều nhất, bởi dù là lòng môi hay cả môi thì màu son này hiện lên như một lớp nhung mượt mà. Tông son này cũng sẽ khiến răng bạn trông trắng hơn đấy. Trước đây khi chỉ là một người sử dụng son đơn thuần, Trang có thấy được chất son khác nhau giữa các màu son trong cùng một dòng nhưng chưa hiểu nguyên nhân cụ thể. Thực chất thì bột màu cơ bản tạo nên màu son lại đóng vai trò rất lớn trong việc làm thay đổi kết cấu chất son, chứ không phải là thành phần nào khác cả. Chúng có thể làm son khô hơn hay là mềm hơn, đặc hơn hay là lỏng hơn và rất là nhiều yếu tố khác nữa. Nếu như bạn đã từng mua cả bảng màu của một dòng son nào đấy, chắc chắn bạn sẽ hiểu Trang đang nói gì. Không bao giờ chất son giữa các màu có thể đồng nhất 100% được. Ví dụ các màu như Sunset Glow, Lola Bell hay là Rosy Cheeks, ngay cả khi lau đi rồi thì bạn vẫn sẽ thấy có một lớp stain, lớp hồng khá rõ trên môi, nhưng các màu còn lại thì không. Bởi ba màu này có base hồng khá nhiều và bột màu hồng đỏ thì rất khó để tẩy, để trôi ngay. Tính đến thời điểm hiện tại thì Hermosa là màu son được yêu thích nhất của Ophelia. Trong cả 8 màu thì Trang vẫn tin Hermosa là màu son đa di năng nhất, tức là phù hợp với mọi tông da, mọi hoàn cảnh, mọi lứa tuổi. Khi sắc cam, đỏ, nâu kết hợp thì Hermosa ra đời. Ưu điểm của chất son lỏng đấy là sẽ dễ chỉnh nét, chỉnh viền được đẹp hơn, lan màu dễ và đều hơn, cũng mỏng nhẹ hơn. Nhưng Trang cũng có nhận được phản hồi là son dễ dây vào răng khi mới thoa lên. Một tips cho bạn đây: khi thoa son thì hãy mở miệng hờ hờ, đừng mím chặt lại nha. Khi son khô hẳn rồi, tầm 20 giây thôi là bạn sẽ thoải mái bặm luôn. Chắc chắn là phải có một tông son tím. Bởi Trang thấy rằng son tím là một màu son rất đẹp nhưng chưa được sủng ái nhiều tí nào cả. Và đó là lý do mà Trang mang Sunset Glow tới đây. Sunset Glow không phải là sắc tím 100% mà có pha sắc hồng trong đó nữa để dễ dùng hơn. Thoạt nhìn thì sẽ là tông son mà bạn không cảm thấy thu hút cho lắm, nhưng lại là tông son rất lạ và không làm xỉn da của bạn. Mình nghĩ mọi người cũng đã bắt đầu chán và ù tai với cái bài học tả màu từ nãy đến giờ rồi đúng không? Tin Trang đi, cả một năm nay khi bắt tay vào khâu chọn màu và sản xuất, Trang cũng ăn ngủ nghỉ ngày đêm với bảng màu rồi căng mắt xem sự khác biệt của những màu mà mắt thường cứ nghĩ là chúng giống nhau. Thực ra là không. Nhưng mà vui lắm, ít nhất giờ thì mắt Trang cũng đã tinh hơn. Và cuối cùng là Beverly, một tông đỏ thuần vô cùng rực rỡ. Chính vì sắc đỏ đã quá quen thuộc nên Trang càng phải để Beverly xuất hiện. Mọi người biết không, khi mình tình cờ hỏi thử Đức xem là màu nào đẹp nhất trong cả 8, câu trả lời hiển nhiên thốt ra là Beverly. Mắt con trai hình như chỉ nhìn được ra mỗi màu đỏ hay sao ấy. Hay bởi vì sắc đỏ là một phần không thể thiếu của bất kỳ cô gái nào rồi. Dù là lý do nào đi chăng nữa thì Trang vẫn sẽ gọi Beverly là màu son nổi bật nhất, bởi trong mọi tình huống thì sắc đỏ luôn đánh bật mọi tông son khác và được chú ý tới đầu tiên. Trang hy vọng rằng bạn đã tìm được một vài màu yêu thích, hoặc là cả 8 màu chăng? Trang xin thay mặt 8 bạn son này cảm ơn mọi người rất nhiều, vì nhờ có mọi người mà mình mới có thể tiến xa được như thế này và các bạn ấy mới có thể có mặt ngày hôm nay. Thậm chí là còn hy vọng sẽ có các anh em sinh sau tiếp nữa, các màu son mới tiếp theo nữa. Tình cảm và sự đón nhận của mọi người dành cho Nightfall rồi bây giờ là Touch of Rose khiến mình không thể
diễn tả được cái cảm xúc này như nào nữa, chỉ biết nói là rất hạnh phúc và rất biết ơn thôi. Nhiều bạn cũng có thắc mắc và hỏi Trang là vì sao mỗi lần launch thì lại hết hàng nhanh đến như vậy, và vì sao thời gian restock son lại lâu như thế. Thì Trang cũng có chia sẻ ngắn ở trên page vào tháng 2, nhưng mà nhân đây thì mình cũng xin được nói lại để mọi người cùng hiểu và thông cảm. Bởi vì Ophelia đến thời điểm hiện tại thì vẫn chỉ là một startup, một doanh nghiệp rất là nhỏ và bắt đầu từ con số 0 đi lên mà thôi, do Trang và một người chị nữa đồng sáng lập. Khi các bạn nghĩ đến một tập đoàn lớn của mỹ phẩm, ví dụ như là tập đoàn L'Oreal hay là tập đoàn Estée Lauder chẳng hạn, thì họ đã có rất là nhiều năm kinh nghiệm, rất là nhiều năm trong nghề xây dựng nên thương hiệu của họ ngày hôm nay. Và bởi vì thế nên nguồn vốn cũng sẽ nhiều hơn, rồi nhân công cũng nhiều hơn, quan hệ nhiều hơn, kinh nghiệm cũng nhiều hơn. Nói chung là tất cả mọi thứ thì chắc chắn là đều hơn một cái doanh nghiệp bé tí rồi. Vì vậy khi mà sản xuất một món đồ gì mới chẳng hạn, hay là restock số lượng, thì họ cũng sẽ biết được cái con số chính xác. Biết không hẳn là chính xác, nhưng mà họ sẽ ước lượng được cái khoảng con số mà họ muốn sản xuất ra, họ muốn bán ra là bao nhiêu. Và ngoài ra thì khi mà sản xuất chẳng hạn đến nhà máy thì số lượng càng lớn thì tất nhiên là sẽ càng được ưu tiên hơn rồi. Và thế là những cái brand nhỏ nhỏ thì sẽ phải đợi xếp sau. Vì thế nên là mặc dù rất là mong muốn cái thời gian restock có thể ngắn lại, nhưng mà hiện tại thì nó vẫn kéo dài đến hàng tháng. Và Trang kể như thế này chỉ để là chia sẻ với mọi người thôi, chứ mình cũng không phải là phàn nàn gì cả. Mình vẫn đang cố gắng hết sức, cố gắng mọi cách có thể để đẩy nhanh được cái quá trình đấy, cũng như là ra được nhiều sản phẩm mới hơn. Quan trọng nhất là mình vẫn muốn đảm bảo được chất lượng. Vì dù thời gian có nhanh hơn nhưng chất lượng không ổn định thì mình cũng không đồng ý với cái chuyện đấy. Nên là thà để mọi người đợi lâu hơn một chút xíu, nhưng mà chất lượng của sản phẩm được cam kết với mức tốt nhất có thể của Trang hiện tại thì bản thân mình đến hiện tại thì chỉ gọi là đỡ bỡ ngỡ hơn hồi mới bắt đầu một chút xíu thôi, nhưng mà vẫn còn rất là ba ngơ trong cái lĩnh vực mỹ phẩm này. Và có bạn cũng nói rằng Trang và Ophelia quá là may mắn đi, khi mà mới ra mắt thôi đã nhận được cái tình yêu thương, sự đón nhận lớn đến như vậy. Thì đúng mà, Trang và Ophelia rất là may mắn mà. Bây giờ là tháng 5 rồi, và thậm chí là những tháng vừa rồi mình vẫn đang phải tập làm quen khi có một cái công việc mới nó bước vào cuộc sống của mình. Tại vì trước thì mình chỉ có đi học, không đi học thì làm video thôi. Nhưng mà khi mà có Ophelia rồi thì mọi việc nó rất là bận rộn. Và mặc dù là mình biết có bạn buồn và có bạn hờn trách mình, cũng như là mình đã nói từ video Touch of Rose lần trước rồi, mình sẽ cố gắng hết sức để có thể làm cho Ophelia lớn hơn và có một team hùng mạnh hơn, để lúc đấy thì Trang có thể yên tâm làm tiếp video và có thể ngồi tám với mọi người tỷ thứ. À đấy, có một tin vui nữa phải thông báo với mọi người ngay. Đấy là lần ra mắt này thì Ophelia đã kết hợp với cả Makeup Plus để có thể đưa brand Ophelia vào trong cái mục lab. Đấy là mục mà các bạn có thể cầm điện thoại lên và thử son trực tuyến. Tại thời điểm Trang đang bấm máy quay video này thì cái bản sử dụng vẫn đang trong quá trình test, nên là mình sẽ đính kèm cái khung giờ chính xác mà Ophelia sẽ xuất hiện trong Makeup Plus ở phần này. Mình biết là hiện tại Việt Nam thì chưa có một cái Sephora nào để mọi người có thể đi ra đấy và thử son cả. Thậm chí là bản thân Ophelia cũng chưa đủ lớn để có thể làm những cái store riêng cho mọi người đến thỏa thích thử son. Thì mình nghĩ trong thời gian này, thời gian hiện tại, đấy có lẽ là một giải pháp rất là hay khi mà các bạn có thể biết được cái màu son của Ophelia, từng màu son như thế nào khi các bạn cầm điện thoại lên. Màu son có chính xác hay không thì Trang nghĩ là sẽ rơi vào khoảng 70 đến 80%. Bởi vì khi mà bạn sử dụng son thì cái yếu tố quyết định còn là cái yếu tố màu, cái sắc môi, cái sắc tố môi của bạn nữa, sắc tố. Nên là bản thân mình cũng như là Makeup Plus cũng không thể nào cam kết là 100% chính xác được đâu. Nhưng mà ít ra thì mình nghĩ là mọi người khi nhìn lên, gắn vào cái tông da, gắn vào cái khuôn mặt tổng thể thì hôm nay tiếng Việt là bị làm sao ấy, thì mọi người có thể hình dung được là màu son đấy sẽ như thế nào, có hợp với bạn hay không. Và một thông báo quan trọng cuối cùng nữa, đấy là 8 màu son này sẽ xuất hiện vào lúc 7 giờ tối ngày 25 tháng 5 năm 2017 trên website ophelia.vn theo giờ Việt Nam và 9 giờ sáng giờ Pacific ngày 25 tháng 5 năm 2017 trên web opheliacosmetics.com dành cho các bạn ở Mỹ và các bạn ở các nước khác. Dù mua hay không mua thì mình vẫn rất là yêu bạn. Và nếu bạn nào có mua thì nhớ selfie nhé. Chúc mọi người một ngày thật là vui và mình sẽ hẹn gặp bạn trong video tiếp theo. Bye bye! Cảm ơn các bạn!